Thông thường ấy, khi mà đánh giá sức khỏe của một tổ chức hay một mạng lưới tài chính, nó giống như việc chúng ta cầm trên tay một tấm phim chụp X-quang vậy. À, kiểu thấy rõ doanh thu tăng hay lượng người dùng hoạt động ra sao đúng không? Chính xác, mọi thứ hiện lên rất rõ ràng, giống như bác sĩ chỉ thẳng vào vết dạn trên xương và kết luận ngay lập tức là vấn đề nằm chính xác ở đây. Nhưng mà có vẻ như chiếc máy X-quang của Cardano trong tháng 7 năm 2026 này đang bị chập mạch thì phải. Chuẩn luôn, chúng ta đang phải đối mặt với một bức tranh chẩn đoán cực kỳ mờ mịt và nói chung là đầy mâu thuẫn. Một bên là biểu đồ giá chập chờn kiểu sặc mùi hoảng loạn của thị trường bán lẻ. Còn một bên thì lại là những khối nền tảng công nghệ khổng lồ, tích cực nhất trong lịch sử dự án, vừa mới được kích hoạt. Cảm giác như đang tồn tại hai thực tại song song với Cardano ngay lúc này vậy. Thật sự là như thế, vậy nên nhiệm vụ của buổi phân tích chuyên sâu hôm nay chính là xuyên thủng màn sương mù đó. Chúng ta có một núi dữ liệu khổng lồ cần giải mã. Đúng vậy. Từ các báo cáo thị trường phân cực cho đến những dòng code đang được đẩy lên mạng lưới. Mục tiêu hôm nay không phải là ngồi đoán xem giá ngày mai tăng hay giảm. Vậy chúng ta sẽ tập trung vào điều gì? Chúng ta sẽ bóc tách những tiếng ồn ngắn hạn đó để nhìn thẳng vào cấu trúc cốt lõi đang được xây dựng ngầm bên dưới. Từ cách mạng lưới này tự cấp vốn khổng lồ, các bản cập nhật hard fork sống còn, cho đến tham vọng hút thanh khoản DeFi để bơm vào nền kinh tế thực. Được rồi, chúng ta hãy cùng mổ xẻ vấn đề này nha. Trọng tâm đầu tiên, và có lẽ là cái nền tảng nhất, chính là cách mà một cỗ máy phi tập trung quyết định dòng tiền của nó. À, bạn đang nói đến cuộc bỏ phiếu ngân sách cho năm 2026 của Intersect đúng không? Chuẩn rồi, Intersect vừa công bố kết quả và những con số này thực sự khiến ai theo dõi mảng quản trị on-chain cũng phải chú ý. Tỷ lệ tham gia lên tới 84,39%. Wow, một con số không hề nhỏ, nó đại diện cho hơn 6 tỷ ADA đấy. Đúng thế, các dự án của TrackSpy đã thắng lớn nha. Palace đạt 85,67% ủng hộ, còn Dolos thì đạt 85,28%. Các đề xuất khác như giao thức Mid-Rail hay quản lý kỹ thuật của Intersect cũng đều vượt rất xa mốc 67% bắt buộc để được thông qua. Điểm mấu chốt ở đây không chỉ là con số phần trăm mà là hướng đi của dòng tiền. Thực sự thú vị ở chỗ, cộng đồng đang dồn hàng tỷ ADA vào những thứ cốt lõi như Palace, Dolos hay Mid-Rail, chứ không phải các chiến dịch marketing hào nhoáng. Không phải đi thuê người nổi tiếng đăng bài trên mạng xã hội kiểu FOMO. Chính xác. Đây toàn là những thư viện mã Rust cốt lõi, các nốt dữ liệu lẻ. Về bản chất, họ đang ưu tiên xây dựng móng nhà, tạo công cụ cho các nhà phát triển dễ làm việc hơn. Nó cho thấy một sự trưởng thành trong tư duy phân bổ vốn á. Nhưng mà này, tôi hoàn toàn đồng ý việc tài trợ hạ tầng là nước đi dài hạn, nhưng có một chi tiết khiến tôi thực sự phải nhíu mày. Vụ kiểm toán nội bộ phải không? Đúng, theo các nguồn tin, toàn bộ quá trình kiểm toán cho hàng triệu phiếu bầu này lại được thực hiện nội bộ bởi chính Intersect. Không hề có bên thứ ba nào nhúng tay vào. Hãy thử nghĩ xem, nó giống hệt như việc một cậu học sinh tự làm bài kiểm tra học kỳ, xong tự cầm bút đỏ chấm điểm 10 cho chính mình. Rồi đứng giữa sân trường tuyên bố mình là học sinh giỏi nhất. Kiểu vậy đó. Đối với một mạng lưới luôn tự hào về tính phi tập trung, liệu điều đó có minh bạch hay không? Đó là một sự hoài nghi hoàn toàn hợp lý. Sự vắng mặt của bên thứ ba rõ ràng là một điểm nghẽn về mặt niềm tin. Nhưng mà nếu lùi lại một bước nhìn bức tranh toàn cảnh, Cardano đang ở những ngày đầu tiên của kỷ nguyên Voltaire. Ý là khái niệm quản trị phi tập trung quy mô lớn như vậy là chưa có tiền lệ á? Đúng vậy. Việc Intersect tự kiểm toán ở giai đoạn này nó giống như việc bạn gắn những chiếc bánh xe phụ vào một chiếc xe đạp mới vậy. À, để giữ thăng bằng trước. Chuẩn. Họ cần chạy thử các quy trình cơ bản trong một môi trường được kiểm soát trước khi mở toang cánh cửa cho người ngoài vào. Tôi hiểu lập luận về những bước đi chập chững đó, nhưng mà chúng ta đang nói đến sức nặng của hơn 6 tỷ AD à? Ranh giới giữa tự chủ, thử nghiệm và thiếu minh bạch nó cực kỳ mong manh. Chắc chắn rồi, các tổ chức tài chính yêu cầu sự chuẩn chỉ tuyệt đối. Nếu cấu trúc này giữ nguyên mãi mãi thì không ai dám mớ vào cả. Vậy họ đang đánh đổi điều gì ở đây? Thị trường hiểu rằng niềm tin cần thời gian. Con số 84,39% tham gia bầu chọn chính là lá phiếu tín nhiệm lớn nhất. Những người đang nắm giữ tài sản chấp nhận cấu trúc sơ khai này để tiến tới một hệ thống phân quyền hoàn toàn. Cỗ máy đã bắt đầu lăn bánh rồi. Vậy là cộng đồng quyết đổ tiền vào hạ tầng, và cỗ máy quản trị đang nóng máy. Chuyển sang ý tiếp theo. Dòng vốn đó đang thực sự mua được công nghệ gì ở thời điểm hiện tại? Điều này dẫn thẳng chúng ta đến bản cập nhật hard fork Van Rossum, hay còn gọi là giao thức phiên bản 11. Tốc độ thích ứng của hạ tầng cho bản này khá ấn tượng đấy. 89% khối lượng sản xuất block đã chuyển sang phiên bản 11, và các sàn giao dịch cũng sẵn sàng trên 80% rồi. Điều khiến Van Rossum mang tính bước ngoặt nó không chỉ là một bản vá lỗi cho chạy mượt hơn đâu. Nó thực sự can thiệp vào cách dữ liệu được xử lý on-chain, giảm chi phí chạy hợp đồng thông minh.
Và quan trọng hơn tẻ, theo như tôi đọc được, nó mang lại các thuật toán mã hóa sẵn sàng cho công nghệ Zero Knowledge. Chính xác, công nghệ bằng chứng không kiến thức, cộng thêm ví, Lace Carbon và giao thức mở rộng Hydra phiên bản 2.2.0 nữa, chúng tạo thành một hạ tầng xử lý dữ liệu khổng lồ với chi phí cực thấp. Nhắc đến khả năng xử lý, có một chi tiết đang gây bão dư luận. Charles Hoskinson vừa tuyên bố về bản nâng cấp Laos sắp tới. Lời khẳng định tăng tốc độ lên cấp 60 lần đúng không? Đúng, ông ấy nói đủ sức cạnh tranh với XRP Ledger, nhưng thú thực nhá, tôi nghe điệp khúc nhanh hơn, rẻ hơn này quá nhiều trong giới crypto rồi. Nhiều người cũng có cảm giác giống bạn. Việc xây một con đường cao tốc khổng lồ, tăng tốc 60 lần, rốt cuộc có ý nghĩa gì nếu không có một chiếc xe nào chạy trên đó? Không có người dùng thì nó chỉ là con đường ma thôi. Đó chính là một cái bẫy tư duy mà rất nhiều người mắc phải. Chúng ta hay nhìn vào tốc độ hiện tại và hỏi ai đang dùng nó, mà quên mất tài chính truyền thống vận hành ra sao. Ý bạn là sao? Với Laos và Van Rossem, tốc độ không phải để PR lôi kéo người dùng nhỏ lẻ. Nó là điều kiện bắt buộc phải có. Nếu muốn gánh vác khối lượng từ thị trường tài chính truyền thống, hạ tầng phải luôn dư thừa công suất. Một ngân hàng sẽ không đời nào đưa sổ cái lên một mạng lưới có nguy cơ tắc nghẽn, đúng không? Chính xác, phí giao dịch mà tự dưng vọt lên gấp 10 lần chỉ vì đông người dùng là họ bỏ chạy ngay. Hạ tầng bắt buộc phải đi trước ứng dụng một bước dài. Nhưng mà tôi phản biện chỗ này nhé. Các ngân hàng truyền thống vốn dĩ đã có hệ thống cơ sở dữ liệu nội bộ cực nhanh và rẻ rồi, xử lý hàng chục nghìn giao dịch mỗi giây cơ mà. Đúng là họ có tốc độ. Vậy tại sao họ phải đập bỏ hệ thống đang chạy ổn định đó để chuyển sang một cái blockchain trống trơn dù nó có tăng tốc 60 lần? Bởi vì cơ sở dữ liệu của ngân hàng A không thể nói chuyện trực tiếp với cơ sở dữ liệu của ngân hàng B một cách đáng tin cậy được. À, họ bị kẹt trong những ốc đảo dữ liệu riêng biệt. Chuẩn luôn. Họ tốn hàng tỷ đô la mỗi năm cho các khâu trung gian, thanh toán bù trừ, đối soát. Họ tìm đến blockchain vì sự minh bạch và loại bỏ trung gian. Nhưng để dùng sự minh bạch đó, blockchain phải đáp ứng được cái tốc độ mà họ đang quen thuộc. Tôi hiểu rồi, đó là lý do Laos ra đời. Xóa bỏ rào cản hiệu suất để họ có thể tận hưởng tính minh bạch. Đây chính là lúc vấn đề trở nên thực sự thú vị. Câu trả lời cho việc ai sẽ là những chiếc xe chạy trên con đường cao tốc vĩ đại đó đang lộ diện. Bạn đang nhắc đến bản testnet RealFi giai đoạn 1 vừa ra mắt ngày 6 tháng 7 đúng không? Đúng vậy. Hoskinson gọi đây là bản nâng cấp lớn nhất lịch sử. Mục tiêu cực kỳ tham vọng là đưa hàng tỷ đô la stablecoin đang nằm im lìm trên chuỗi, kết nối thẳng vào thị trường tín dụng thế giới thực. Khái niệm RealFi này là một điểm giao thoa định mệnh đấy. Xưa nay DeFi phần lớn chỉ là một vòng lặp đầu cơ khép kín, tiền ảo vay ra tiền ảo. Cách ly hoàn toàn với kinh tế toàn cầu, tôi rất thích cách so sánh này. Nó giống như việc một người lấy đống tiền mặt đang giấu dưới nệm ra vậy. Nghĩa là những đồng stablecoin nhàn rỗi đó hả? Tín dụng doanh nghiệp, tài trợ chuỗi cung ứng hay thế chấp bất động sản. Biến tài sản đầu cơ thành cỗ máy tạo dòng tiền thực. Nhưng mà, có một chữ nhưng cực kỳ lớn ở đây. Làm thế nào doanh nghiệp truyền thống dám bước vào? Họ sẽ không đời nào công khai khoản tín dụng trên một sổ cái blockchain minh bạch, nơi đối thủ có thể soi từng dòng tiền của họ. Minh bạch là thế mạnh của blockchain, nhưng lại là tử huyệt của tài chính truyền thống. Các tổ chức không thể phơi bày dữ liệu khách hàng được. Vậy họ giải bài toán này như thế nào? Đó là lý do hệ sinh thái bảo mật Midnight với token NHIGT được tung ra song song. Họ vừa ra mắt Midnight.js 2.1.0 cho lập trình viên. Và chuẩn bị bước vào giai đoạn Mohalu vào giữa cuối năm 2026 để ra mắt sàn giao dịch Dusty nữa. Xa hơn là giai đoạn Hua với các hybrid dApps, ứng dụng live hoạt động đa chuỗi. Midnight chính là dùng công nghệ Zero Knowledge để giải quyết bài toán tiến thoái lưỡng nan về bảo mật này. Nó giống hệt như một người bảo vệ kiểm tra giấy tờ quán bar vậy. Bạn giải thích rõ hơn đi. Khi bạn đưa thẻ căn cước, người bảo vệ, tức là mạng lưới blockchain, chỉ cần nhìn thấy một dấu tích xanh xác nhận là bạn đã trên 18 tuổi. Họ không cần biết tên tuổi hay địa chỉ của bạn. Đúng, không biết ngày tháng năm sinh chính xác luôn. Tương tự như vậy với các hybrid dApps, ngân hàng có thể chứng minh họ có đủ tài sản phát hành khoản vay mà không phơi bày chi tiết cho đối thủ thấy. Trạng thái công khai và riêng tư tồn tại song song. Một ví dụ cực kỳ sinh động. RealFi đóng vai trò là cây cầu đưa thị trường tín dụng lên chuỗi, còn Midnight là căn phòng tối an toàn để các ông lớn tài chính cảm thấy thoải mái khi đi qua cây cầu đó. Với một loạt cấu trúc ví mô đang bùng nổ tích cực như vậy, từ bộ máy quản trị, tối ưu chi phí Van Rossem, tốc độ Lazos đến RealFi và Midnight, đáng lý ra ai đọc tin tức cũng nghĩ bảng điện tử phải xanh mướt chứ nhỉ? Nhưng thực tế thị trường lúc này lại là một cuộc giằng co khốc liệt đến nghẹt thở. Bức tranh số liệu thực sự làm người ta bối rối. Ở góc độ tích cực, tuần trước thêm RealFi Testnet, ADA tăng vọt 17%. Lũ cá voi đã âm thầm gom hàng, tăng lượng nắm giữ lên tới 38,13%.
Mạng lưới cũng ghi nhận thêm hơn 14.000 ví hoạt động mới sau đợt sụt giảm tháng 6. Dòng máu mới vẫn đang chảy vào. Tuy nhiên, ở thái cực ngược lại, các nền tảng phân tích sừng sỏ như Motley Fool, Midtrade hay CoinGap lại đang gióng hồi chuông cảnh báo. Họ nói ADA có nguy cơ giảm 20% nếu không giữ vững đường EMA 50 ngày. Tức là khoảng mức giá 0.181 đô la đó. Và những đám mây đen không chỉ có vậy. Chúng ta thấy áp lực đào thải khi các dự án cũ như TapTools buộc phải đóng cửa. Tổng giá trị khóa, TVL, cũng sụt giảm báo động. Tuy nguồn đo lường mà nó chỉ còn khoảng 82 triệu đô la, hoặc 462 ADA. Các lệnh long bị thanh lý hàng loạt. Và chỉ số RSI đã lên tới mốc 78, vùng quá mua rủi ro điều chỉnh cực cao. Báo cáo Market GPS cũng rất thận trọng. Họ chỉ kích hoạt trạng thái buy 1, khuyên giải ngân 40 vốn. Mô hình của họ ước tính 55% giá sẽ giữ được vùng 0.17 đến 0.18, nhưng sẽ bị vô hiệu hóa nếu rớt khỏi mốc 0.1569 đô la. Sự mâu thuẫn này thực sự đau đầu. Vậy tất cả những điều này có ý nghĩa gì? Chúng ta nên tin vào phe nào đây? Sợ hãi trước chỉ báo kỹ thuật giảm giá, hay đặt cược vào tầm nhìn công nghệ khổng lồ đang diễn ra? Nếu chúng ta liên kết điều này với bức tranh toàn cảnh, nghịch lý này lại rất dễ hiểu. Chúng ta đang thấy sự phân kỳ giữa hai lớp nhà đầu tư. Thị trường bán lẻ đang hoảng loạn đúng không? Chuẩn. Họ nhìn vào đường EMA bị phá vỡ, dự án cũ gục ngã, TVL bốc hơi. Họ phản ứng với cảm xúc ngắn hạn của ngày hôm nay. Nhưng dòng vốn lớn, lũ cá voi lại tăng nắm giữ 38%. Họ giải ngân vì Van Rossum, RealFi, Midnight. Chính xác. Đây là một đợt thanh lọc. Dự án yếu kém sẽ chết, nhà đầu tư thiếu kiên nhẫn bị rũ bỏ. Giảm 20% hoàn toàn có thể xảy ra. Nhưng nó không che lấp được thực tại là mạng lưới đang nâng cấp mạnh mẽ nhất vòng đời của nó. Nó làm tôi liên tưởng đến một đại công trường xây dựng giữa lòng thành phố. Người đi ngang qua chỉ thấy bụi bậm, tiếng ồn, lộn xộn và đánh giá nơi này thật tồi tệ. Nhưng một kỹ sư cầm bản vẽ thì lại thấy những cọc móng sâu hàng chục mét đang được đóng xuống và một tòa nhà chọc trời đang hình thành từ mớ hỗn độn đó. Không thể đồng ý hơn. Sự hỗn loạn trên bề mặt thường là lớp ngụy trang hoàn hảo cho sự chuyển dịch cấu trúc bên dưới. Để tóm tắt lại, chúng ta đang thấy Cardano ở một ngã ba đường mang tính lịch sử. Một bên là sự khắc nghiệt của biến động giá ngắn hạn và áp lực tâm lý. Và một bên là những bước tiến vững chắc chưa từng có về quản trị, tối ưu hạ tầng với Van Rossum, Laos và ứng dụng thực tiễn RealFi Midnight. Đây đúng là một bài học thực tế, một case study hoàn hảo về việc đừng chỉ nhìn vào bề nổi biến động giá hàng ngày, mà hãy nhìn vào các dòng cốt đang được xây dựng ngầm. Và toàn bộ sự dịch chuyển này, nó để lại một câu hỏi rất lớn. Đúng vậy. Điều này đặt ra một câu hỏi cực kỳ quan trọng. Nếu các mạng lưới như Cardano và Midnight thành công trong việc mã hóa các khoản vay, tự động đánh giá rủi ro tín dụng một cách minh bạch mà vẫn bảo mật tuyệt đối, Thì sao? liệu trong tương lai, các cơ quan xếp hạng tín dụng truyền thống khổng lồ như Moody's hay Fitch có trở nên lỗi thời không? Vai trò phán xét rủi ro của con người có bị thay thế hoàn toàn bởi thuật toán trên blockchain? Một suy nghĩ thực sự khiêu khích và đáng để suy ngẫm. Có lẽ đã đến lúc chúng ta ngừng nhìn vào chiếc nhiệt kế đo biến động ngày hôm qua và bắt đầu chú ý đến nền móng của ngày mai. Khép lại buổi phân tích chuyên sâu hôm nay, hy vọng mọi người đã có thêm những góc nhìn hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn trong những cuộc hành trình bóc tách tri thức tiếp theo.